Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh bò xốp nha. Một món bánh dân gian nè, quen thuộc mà ăn cực kỳ ngon luôn. Bánh thì bông xốp mềm và béo ngậy nước cốt dừa. Dễ làm lắm các bạn. Thì bây giờ mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện bánh bò ngon cho cả nhà thưởng thức luôn nha. Đầu tiên là mình dùng 500g gạo khô xốp ha. Ở đây mình dùng gạo Tài Nguyên, các bạn dùng loại nào cũng được hết á. Mình do rửa cho sạch, sau đó thì ngâm nước khoảng 2 tiếng để cho hạt gạo nó nở ra trước á, thì chút nữa mình ướp với cơm rượu nó cũng rất là nhanh. Mình dùng ở đây là 150g cơm nguội nha, rồi cái cho vào đây 5 viên men cơm rượu. Các bạn trộn đều. Đây 5 viên men giống vậy nè. Mình sẽ cà thật là mịn, cái trộn vào trong nửa chén cơm á là 150g á, ủ 3 đêm là mình dùng được cái cơm rượu này ha. Sau khi mà mình ngâm cái phần gạo được 2 tiếng đồng hồ á, thì các bạn xả cho nó sạch, mình để cho thiệt là ráo nước rồi cho vào trong thau. Cái phần cơm này mình đã ủ 3 đêm rồi thì cho hết vào trong cái phần gạo luôn. Cơm rượu này thì mình làm từ cơm nguội, còn nếu các bạn không thích làm thì mình mua sẵn cái cơm rượu người ta bán ngoài chợ, cơm rượu nếp cũng được nữa ha. Trộn cho nó thật là đều luôn, cho cái hạt gạo nó đều với phần cơm rượu. Sau đó thì các bạn sẽ đậy kín, mình sẽ chờ qua 1 đêm hoặc là mình để khoảng 10 tiếng đồng hồ á. Quay trở lại cái phần gạo mình đã để qua 1 đêm rồi, được khoảng 10 hoặc là 12 tiếng là được rồi ha. Không có cần phải để lâu quá đâu, tại vì hồi hôm qua mình làm vào buổi tối, bây giờ để sáng ngày mai lại là được à. Để xay gạo thì mình cho vào đây 300ml nước, 200g đường để cho phần bánh của mình nó ngọt ngon, đường cát trắng ha. Các bạn sẽ cho hết toàn bộ cái phần gạo mình đã ướp với cơm rượu đó, cho hết vào trong cối. Đây là mình dùng cái cối công suất lớn. Nếu mà các bạn dùng cái cối nhỏ hoặc là công suất nó không có được lớn quá thì các bạn xay làm 2 lần nha. Cho hết 300ml nước vào để xay. Các bạn nhớ là mình xay ở tốc độ cao để cho hạt gạo nó nhanh mịn, nó không có bị nóng cối. Trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết Shopee thì mời các bạn bấm vào góc trái video hoặc là phần mô tả video để chọn mua ủng hộ mình với nha. Mình xay chút xíu thì mình thấy bắt đầu nó mịn, xay đến khi mà mịn nó mới được ha. Rồi lúc này các bạn sẽ cho hết 200g đường vô, mình xay cùng luôn. Xay vừa xay các bạn vừa khuấy để hỗ trợ nó ha, cho nó nhanh mịn nè. Cái phần bột này mình làm nó hơi sọt nên là các bạn khuấy về đi cho nó nhanh mịn. Sau đó thì mình sẽ lọc trở lại qua cái rây. Nhớ là phải xay thật là mịn thì ra cái bánh của mình nó mới ngon ha, nó mới xốp mềm chứ nó không bị lợn cợn phần gạo. Phần bột xay xong thì nó sẽ có cái dạng giống vậy nè, mà khi xay xong các bạn thơm cái mùi cơm rượu dữ lắm luôn á. Và để tạo cho bánh có cái độ xốp thì mình dùng thêm ở đây bột mì cao cấp khoảng 50g thôi, không cần phải cho nhiều nha. Cho qua bên cái rây đi để cho nó mịn hơn, các bạn rây nó vô. Còn không thì cái lúc mà nãy các bạn xay đó, mình cho trực tiếp cái phần bột này vô mình xay luôn nó cũng mịn nha. Tại vì hồi nãy quên lường cái phần bột thì phần bột của mình nó sẽ đặc lại. Rồi bây giờ mình sẽ đậy kín, mình ủ thêm 3 tiếng đồng hồ nữa ha. Có nắng thì đem phơi nắng cho nó nhanh dậy bột. Mình có ở đây nửa chén nước cốt dừa 150g, cho hết vào trong cái chảo. Thêm vào chút xíu muối để cho bánh nó đậm đà. Cái phần nước cốt này nó phải đặc ha. Nước cốt mà các bạn dắt ra là nước cốt nhất á, hoặc là mình ép thì mình thêm chút xíu nước pha ra, nấu cho nó sôi lên. Cái bước này là giúp cho nước cốt của mình cho vào trong bột là bột nó dậy lên liền, nó không có bị chai xẹp. Bột để được 3 tiếng mình đem ra mình phơi nắng nè, nó có cái hơi các bạn, nó lên cái màng bọc nó phình ra luôn á. Đó các bạn thấy lúc này bột của mình rất là xốp luôn. Phơi nắng xong hoặc là để trong mát cũng được, nhưng mà các bạn canh đến khi nào mà mình thấy nó nở lên nhiều quá mới được ha. Nước cốt dừa phải để thiệt là nguội mới cho vào trong bột. Cho vô là các bạn khuấy đều lên.
Lúc này chút xíu nữa là mình cứ để yên đi, bột của mình nó sẽ sủi lên và nó bò ra bên ngoài cái thau luôn á. Bây giờ sẽ đem bánh đi hấp. Đầu tiên á, là mình hấp cái khuôn này là khuôn 20 nha. Khuôn nhôm quét sơn lớp dầu, hấp nóng khuôn. Rồi hãy cho bột vô. Bánh sẽ không có bị chai nè. Các bạn nhớ để lửa cao, mình hấp trong vòng 25 phút nha, cho bánh nó chín hẳn luôn. Tiếp theo là mình có đây là cái khuôn silicon, mình lót ở bên dưới là khuôn nhôm cho nó cố định. Khuôn này thì không có cần phải hấp nóng đâu, các bạn cứ gót bột vô là mình cho lên mình hấp luôn. Và ngoài cái màu trắng thì mình có thêm cái màu lá cẩm nè. Các bạn cho vào chút xíu nước lá cẩm thôi nha, khoảng 1 muỗng canh, đừng có cho nhiều quá nó chai bột. Sau 25 phút á, thì mình tắt bếp luôn. Wow, cái bánh nó thơm quá chừng luôn. Thơm cái mùi cơm rượu quá trời luôn các bạn ơi. Nó nở vung cao nè. Nó trắng mướt mà nó bóng lưỡng nè. Rồi cho tiếp cái khuôn nhỏ vô ha. Mình có là màu lá cẩm và màu trắng. Khuôn này thì các bạn hấp lửa cao trong vòng 10 phút nha. Đủ thời gian là bánh nó chín mình tắt bếp luôn. Wow, ngon quá. Cái khuôn nhỏ nó nở, nó nứt ra luôn á các bạn. Wow, nhìn hấp dẫn quá ha, màu sắc rất là tươi. Cái khuôn silicon này thì các bạn có thể lấy liền cũng được, nhưng mà cái khuôn nhôm là phải chờ cho nó nguội nha. Bánh quá hấp dẫn luôn á. Đơn giản chỉ với cái men cơm rượu thôi mà mình cho ra cái bánh nó nở vuông cao và bung cánh. Không có cần dùng bột nở gì hết á. Không có cần dùng cái men khô mà cái bánh của mình nó ngon, nó thơm cái mùi bánh truyền thống á. Và để 2 ngày bánh vẫn mềm ngon nha, không hề bị cứng đâu. Bánh này rất là hấp dẫn luôn á, mình mê nhất là cái món bánh bò này á các bạn. Hồi nhỏ nhỏ hay là suốt ngày á chỉ ăn cái bánh bò này thôi á. Nhà mà có bán á các bạn, ăn suốt mà vẫn không thấy ngán luôn. Nhà mình nó là nhà làm bánh cho nên là mình nó được thưởng thức rất là nhiều cái loại bánh luôn. Mà không hề bị ngán, vẫn thèm. Và bây giờ thì mình đã chia sẻ đến cho các bạn nè, để ai cũng học được những cái công thức và cái cách làm bánh ngon để làm và thưởng thức ngay tại nhà, không có cần đi mua. Hoặc là nếu mà các bạn có thể áp dụng để kinh doanh luôn ha, mình làm mình bán luôn cũng được luôn. Toàn bộ kinh nghiệm và bí quyết mình đã chia sẻ hết luôn á. Bánh của mình nhẹ tên, bông xốp, hoàn toàn không bị chai. Cầm lên là cái bánh nó nhẹ dữ lắm luôn. Và đặc biệt cái bánh này á, là các bạn phải cho nước cốt dừa. Có nước cốt dừa vô á, cái bánh của mình nó mới bóng. Nó béo ngậy thì ăn nó mới ngon. Quá trời hấp dẫn luôn. Đây là cái ổ bánh lớn nè. Cái bánh nào cũng xốp hết trơn nha. Bánh màu trắng thì các bạn thấy cái độ bóng nó nhiều. Và mình thích cái màu trắng hơn. Hoặc là cái nước cốt lá dứa đó. Nếu mà các bạn thích màu thì có thể chế biến thêm ha. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh thì mời các bạn bấm vào góc trái video nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.